Giờ này anh vô nhà em chi vậy? Giờ này anh đến thăm em rồi chở em đi du lịch. Anh thăm em xong rồi đó, bây giờ anh đi về đi. Đừng xa anh đêm nay khi bố em đã nhậu say. Đừng xa anh đêm nay anh rất cần hôn em đêm nay cho em biết em cần anh. Và hãy nói hôn nữa đi anh. Cho anh hôn một cái hả? Cho anh hôn cái, anh mua bộ vòng xi men cho em đeo từ cổ tay xuống tới cổ trỏ xuống tới mắt cá luôn. Em đã nói với anh là em là con gái đàng hoàng, em không có thể nào mà dắt trai vô trong nhà như vậy được. Muốn gì á thì giờ mình đi khách sạn. Ok, anh mời em lên xe. Mà lát nữa em nhớ nằm trên nha.